Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao có những người lúc nào cũng tràn đầy năng lượng, ánh mắt sắc bén, cơ thể như luôn ở trạng thái mạnh mẽ nhất, trong khi có người chỉ cần một chút áp lực, một chút mệt mỏi thôi cũng đủ khiến họ xuống dốc. Sự thật là không phải do họ may mắn hơn bạn, mà là họ hiểu cơ thể mình đang vận hành như thế nào và họ không phá hỏng nó mỗi ngày như phần lớn chúng ta vẫn đang làm. Điều đáng nói hơn là rất nhiều người đang âm thầm tìm đến những giải pháp nhanh, những thứ được quảng cáo như hiệu quả tức thì, nhưng lại không nhận ra rằng chính những thứ đó đang khiến cơ thể họ yếu đi từng ngày, phụ thuộc, mệt mỏi và mất kiểm soát. Bạn không cần những thứ đó. Cơ thể bạn vốn đã được thiết kế để mạnh mẽ, bền bỉ và hoạt động ở trạng thái tốt nhất nếu bạn biết cách kích hoạt nó đúng cách. Và điều đáng sợ nhất không phải là bạn không đủ tốt, mà là bạn chưa từng được ai nói cho bạn biết sự thật này. Chỉ cần vài thay đổi nhỏ, nhưng đúng, bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt rõ rệt, năng lượng tăng lên, sự tự tin quay trở lại, cơ thể phản hồi nhanh hơn, mạnh hơn và ổn định hơn. Nhưng nếu bạn tiếp tục bỏ qua những thói quen tưởng chừng vô hại như thức khuya, lười vận động, ăn uống qua loa và để tâm trí chìm trong những thứ tiêu cực, thì đừng ngạc nhiên khi mọi thứ ngày càng tệ đi. Đây không phải là câu chuyện của may mắn, mà là lựa chọn. Và ngay từ khoảnh khắc này, bạn hoàn toàn có thể thay đổi, không cần thuốc, không cần phụ thuộc vào bất cứ thứ gì bên ngoài, chỉ cần bạn hiểu và làm đúng. Nếu bạn đang nghe đến đây, thì rất có thể bạn chính là người đang cần biết điều này nhất. 1. Ngủ đủ giấc, chìa khóa vàng bị bỏ quên. Yếu tố then chốt để có sinh lực dẻo dai trong chuyện ấy. Không phải ngẫu nhiên mà có những người bước vào một mối quan hệ với sự tự tin, năng lượng dồi dào và khả năng làm chủ cảm xúc rất tốt, trong khi người khác lại dễ hụt hơi, nhanh mệt và khó giữ được sự ổn định. Sự khác biệt đôi khi không nằm ở kỹ năng, cũng không phải ở may mắn, mà nằm ở một điều cực kỳ cơ bản nhưng lại bị xem nhẹ, giấc ngủ. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính giấc ngủ lại là công tắc ngầm quyết định cách cơ thể bạn vận hành mỗi ngày, từ thể chất cho đến cảm xúc, từ sự tập trung cho đến sức bền. Khi bạn ngủ đủ và ngủ sâu, cơ thể không chỉ nghỉ ngơi mà còn tái tạo toàn bộ hệ thống bên trong, cân bằng nội tiết, phục hồi năng lượng và giúp bạn trở lại trạng thái mạnh mẽ nhất. Và điều đó thể hiện rõ ràng trong mọi khía cạnh của cuộc sống, kể cả những khoảnh khắc gần gũi nhất. Khi bạn có đủ năng lượng, sự tập trung và sự kết nối cảm xúc, mọi thứ trở nên tự nhiên hơn, bền bỉ hơn, cảm xúc cũng trọn vẹn và thăng hoa hơn. Không phải gượng ép hay vội vàng. Ngược lại, nếu bạn thường xuyên thức khuya, ngủ chập chờn, cầm điện thoại đến tận 1 đến 2 giờ sáng, thì cơ thể sẽ dần rơi vào trạng thái suy giảm mà bạn không nhận ra ngay, năng lượng tụt xuống, phản xạ chậm lại, cảm xúc dễ mất kiểm soát và sức bền cũng không còn như trước. Những điều này tích tụ theo thời gian, khiến bạn cảm thấy mình không còn như trước nữa mà không hiểu vì sao. Đó không phải là do bạn yếu đi, mà là do bạn đang tự rút cạn chính mình mỗi đêm. Hãy thử tưởng tượng sự khác biệt khi bạn ngủ đủ 7 đến 8 tiếng, đi ngủ trước 11 giờ, tắt màn hình sớm và để cơ thể thực sự nghỉ ngơi, sáng dậy đầu óc tỉnh táo, cơ thể nhẹ nhàng, năng lượng dồi dào và sự tự tin cũng tăng lên rõ rệt. Khi đó, bạn không cần cố gắng quá nhiều, mọi thứ diễn ra tự nhiên hơn, mượt mà hơn, từ công việc, giao tiếp cho đến những khoảnh khắc riêng tư, nơi mà sự bền bỉ, sự kết nối và cảm xúc chân thật mới là điều quyết định. Giấc ngủ không phải là thứ xa xỉ, mà là nền tảng. Và nếu bạn bỏ qua nó, bạn đang đánh mất đi lợi thế lớn nhất mà cơ thể vốn đã trao cho bạn từ đầu. 2. Vận động, cách tự nhiên nhất để tăng sức khỏe. Vận động đối với nam giới không chỉ là để nhìn đẹp hơn trong gương, mà là để trở thành một phiên bản tốt hơn trong đời sống thật, đặc biệt là trong cách bạn hiện diện khi ở cạnh người phụ nữ của mình. Có một điều rất rõ ràng, sức hút của một người đàn ông không nằm ở lời nói hay vẻ ngoài đơn thuần, mà nằm ở năng lượng, sự vững vàng và khả năng kiểm soát cơ thể. Và tất cả những điều đó đều đến từ việc bạn có vận động hay không. Khi bạn tập luyện đều đặn, cơ thể bắt đầu thay đổi theo cách mà chính bạn cũng cảm nhận được từng ngày. Cơ bắp săn chắc hơn, vai lưng mở rộng hơn, từng chuyển động trở nên dứt khoát và có lực hơn. Nhưng quan trọng hơn tất cả là sức bền và khả năng kiểm soát. Bạn không còn kiểu nhanh mệt, hụt hơi hay mất nhịp như trước, mà thay vào đó là sự ổn định, nhịp nhàng và chủ động trong mọi tình huống. Chính điều này tạo nên sự khác biệt rất lớn trong những khoảnh khắc gần gũi, khi bạn đủ thể lực để duy trì sự kết nối, đủ tỉnh táo để cảm nhận cảm xúc và đủ kiểm soát để không bị cuốn đi một cách vội vàng. Trong đời thật, phụ nữ không chỉ cảm nhận bằng mắt, mà họ cảm nhận bằng trải nghiệm. Một người đàn ông có thể lực tốt luôn mang lại cảm giác chắc chắn, đáng tin và dễ tạo sự thoải mái. Không cần phô trương, không cần cố gắng quá mức, chỉ cần sự bền bỉ, sự ổn định và năng lượng tích cực mà bạn mang lại
cũng đủ để khiến mọi thứ trở nên tự nhiên và dễ chịu hơn cho cả hai. Ngược lại, nếu cơ thể bạn yếu, thiếu vận động, dễ xuống sức, thì dù bạn có cố gắng thế nào, trải nghiệm cũng dễ bị gián đoạn, thiếu cảm xúc và không trọn vẹn. Điều đáng nói là, bạn không cần phải trở thành vận động viên hay tập luyện quá cực đoan. Chỉ cần duy trì những thói quen đơn giản nhưng đều đặn, hít đất, squat, chạy bộ hoặc chơi thể thao, cơ thể bạn sẽ dần thay đổi theo cách rất rõ ràng. Sau một thời gian, bạn không chỉ thấy mình khỏe hơn, mà còn cảm nhận được sự khác biệt trong cách mình làm chủ cơ thể, làm chủ nhịp độ và giữ được sự ổn định lâu hơn trong những khoảnh khắc cần thiết. Vận động không phải là lựa chọn cho người rảnh rỗi, mà là nền tảng cho một người đàn ông muốn giữ phong độ, sự tự tin và sức hút lâu dài. Và khi bạn đủ mạnh mẽ từ bên trong, mọi thứ còn lại sẽ tự nhiên đi theo, không cần thuốc, không cần phụ thuộc, chỉ cần chính bạn mỗi ngày tốt hơn một chút. 3. Ăn uống lành mạnh và tránh thói quen xấu. Yếu tố quan trọng cải thiện tốt trong chuyện tình yêu. Ăn uống và thói quen sống, nghe thì đơn giản, nhưng lại là thứ quyết định gần như toàn bộ năng lượng và phong độ của bạn trong đời thật. Có một sự thật rất rõ, cơ thể bạn mạnh hay yếu, bền hay nhanh mệt, ổn định hay dễ tụt năng lượng, tất cả đều bắt đầu từ những gì bạn đưa vào cơ thể mỗi ngày và cách bạn đối xử với chính mình. Nếu bạn ăn uống qua loa, nhiều đồ dầu mỡ, ít dinh dưỡng, uống nước không đủ, thì đừng ngạc nhiên khi cơ thể luôn trong trạng thái nặng nề, thiếu sức sống. Ngược lại, khi bạn bắt đầu ăn uống lành mạnh, bổ sung đủ đạm từ trứng, thịt, cá, thêm rau xanh, trái cây và uống đủ nước, cơ thể sẽ thay đổi theo cách rất rõ ràng, nhẹ hơn, khỏe hơn và đặc biệt là duy trì năng lượng ổn định lâu hơn. Điều này không chỉ giúp bạn học tập, làm việc tốt hơn, mà còn giúp bạn giữ được sự tập trung, sự bền bỉ và cảm giác thoải mái trong những khoảnh khắc cần sự kết nối và cảm xúc. Khi cơ thể đủ chất, đủ năng lượng, mọi thứ diễn ra tự nhiên hơn, không gượng ép, không bị ngắt quãng vì mệt mỏi hay thiếu sức. Nhưng chỉ ăn tốt thôi chưa đủ, nếu bạn vẫn giữ những thói quen xấu, thì tất cả công sức đó gần như bị kéo tụt lại từ phía sau. Thức khuya liên tục, dán mắt vào điện thoại hàng giờ, ít vận động, hoặc để tâm trí chìm trong những nội dung tiêu cực, tất cả đều âm thầm làm cơ thể bạn suy giảm mà bạn không nhận ra ngay. Bạn sẽ thấy mình nhanh mệt hơn, khó tập trung hơn, dễ mất năng lượng hơn và dần dần sự tự tin cũng bị ảnh hưởng. Những điều này không xảy ra ngay lập tức, nhưng tích tụ từng ngày, từng chút một, cho đến khi bạn cảm thấy mình không còn như trước nữa. Ngược lại, khi bạn biết nói không với những thói quen xấu, bắt đầu ngủ sớm hơn, ăn uống đúng hơn, hạn chế những thứ làm tiêu hao năng lượng, bạn sẽ thấy cơ thể mình như được reset. Năng lượng quay trở lại, tinh thần nhẹ nhàng hơn và bạn bắt đầu làm chủ được chính mình. Khi đó, bạn không cần cố gắng quá nhiều, mọi thứ diễn ra tự nhiên hơn, ổn định hơn và dễ chịu hơn cho cả bạn và người bên cạnh. Cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là tìm cách nhanh nhất, mà là xây dựng nền tảng bền vững nhất. Một cơ thể được nuôi dưỡng đúng cách và không bị phá hỏng bởi thói quen xấu sẽ luôn là lợi thế lớn nhất mà bạn có thể mang theo trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Và cuối cùng, bạn phải hiểu một điều rất rõ ràng, mọi thứ không nằm ở những thứ nhanh chóng, không nằm ở mẹo vặt hay giải pháp tạm thời, mà nằm ở chính cách bạn sống mỗi ngày. Một cơ thể được ngủ đủ, ăn đúng, vận động đều và tránh xa những thói quen xấu sẽ tự khắc mạnh mẽ, bền bỉ và ổn định theo thời gian. Khi đó, bạn không cần phải cố gắng chứng minh điều gì cả, vì chính năng lượng, sự tự tin và cách bạn hiện diện đã nói lên tất cả. Mọi trải nghiệm trong cuộc sống, từ công việc, cảm xúc cho đến những khoảnh khắc gần gũi, đều trở nên trọn vẹn hơn, tự nhiên hơn và đáng nhớ hơn, không phải vì bạn cố làm tốt, mà vì bạn thật sự có nền tảng để làm điều đó. Và nếu bạn đang nghe đến đây, thì hãy nhớ, thay đổi không bắt đầu từ ngày mai, mà bắt đầu ngay từ hôm nay, từ bữa ăn tiếp theo, từ giấc ngủ tối nay, từ quyết định đứng dậy vận động dù chỉ 10 phút. Đừng chờ đến khi cơ thể xuống dốc mới bắt đầu quan tâm, hãy xây dựng nó khi bạn còn có thể. Nếu bạn thấy những điều này thực sự hữu ích, hãy nhấn like để ủng hộ, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung giá trị tiếp theo và để lại một bình luận. Hôm nay bạn sẽ bắt đầu thay đổi điều gì đầu tiên?